chào, mời bạn đến với ban công chiều thứ 7. Thời điểm giao mùa giữa năm cũ và năm mới, mình đã kịp hoàn thành một chuyến đi dài để đón Giáng sinh và năm mới ở Serbia, quê chồng mình. Đây là lần thứ 3 mình về bên này, nhưng lại là lần đầu mạnh dạn dám đi vào mùa đông. Ban đầu hơi rén một chút bởi vì mình chịu lạnh rất là kém, nhưng đây lại là chuyến đi cho mình rất nhiều những trải nghiệm lần đầu tiên. Và đây là ban công chiều thứ 7, mùa diệu kỳ ở Serbia. Twilight, she is restless, neither she or I confide. Gonna cross the border in the middle of the night before the dawn catches up to us. Nhà mình ở một thị trấn nhỏ của miền Nam Serbia, một thị trấn bao quanh bởi những ngọn đồi, cây thông và bạch dương. Khi bọn mình tới là khoảng giữa tháng 12, ở đây vẫn chưa có tuyết, chỉ có cây cối thì rụng hết lá hoàn toàn, không sót lại một cái cọng xanh nào cả. Một tuần sau là tuyết bắt đầu rơi rồi, thì ra đây là cảm giác mình được nhìn thấy tuyết rơi trước hiên nhà. Lúc này đoán chắc tuyết trên núi phủ trắng hết rồi nên bọn mình chạy xe lên núi ngay vào luôn. Và chào mừng bạn đến với khu rừng băng giá. Mình không biết phải diễn tả như thế nào nhưng nhìn nó siêu thực dã man. Chưa bao giờ nhìn thấy tuyết xâm chiếm hết mọi thứ mà hầu như tất cả khu rừng chỉ là màu đen trắng thôi. Mà nó trắng một cách kiểu choáng ngợp luôn ấy. Yeah, you can fall easily. Again? Cỡ hôm nay tầm âm 4-5 độ đấy, lạnh điên luôn nhưng mà lần đầu được nhào vào tuyết nên chịu được hết. Nhìn những cái ngôi nhà trên núi mà khi có tuyết phủ xuống ấy, nhìn cứ như là những cái bức tranh trong cổ tích ấy. Mà mình cứ tưởng tuyết sẽ rất có hại cho cây cối, nhưng mà mới được phổ cập kiến thức là thực ra tuyết có vai trò bảo vệ cây cối khỏi giá rét bằng cách nó sẽ tạo một cái lớp cách nhiệt che chắn thân và rễ của cây khỏi cái nhiệt độ cực lạnh và giữ ẩm đất. Đồng thời khi mà tuyết tan chảy sẽ cung cấp nước rất là quan trọng cho cây vào mùa xuân. Trong vườn nhà tuyết cũng ngày càng dày hơn rồi này. Mình thích nhất là những ngày mà vừa có nắng vừa có tuyết thế này, bởi vì trông mọi thứ sẽ sáng sủa hơn. Hôm nay chắc là tầm âm 7 độ. Thật là may hôm nay có chiếc áo len mượn được của mẹ chồng. Và chiếc quần tất này cũng hơi liều lĩnh nhưng mà cũng ok. Nhưng mà có nắng là vẫn kiểu ấm áp hơn hẳn. Hôm sau thì bọn mình dẫn thêm nhiều người nữa để có thể cùng trượt tuyết, chụp ảnh. Những ngày mà tuyết bắt đầu tan thì bọn mình vẫn thường đi bộ xa hơn lên những sườn núi vào những buổi chiều để vừa làm nóng người và vừa ngắm hoàng hôn. Đi chơi một ngày lạnh cóng, tuyệt vời nhất là về nhà có người làm bánh cho ăn nè. Ở đây hàng xóm vẫn thường đến chơi, uống trà, cà phê, ăn bánh với nhau. Đặc biệt là những cái ngày mà gần mùa Giáng sinh ấy. Cảm giác bắt đầu hơi giống không khí Tết nhà mình phết. Neko tamo na neki parastut deda 30 godina umreo, ali oni to je slavno. Ở Serbia và một số nước theo chính thống giáo như là Nga thì ngày chính thức của Giáng sinh là ngày mùng 7 tháng 1, còn ngày mừng năm mới là ngày 13 tháng 1 cơ. Nhưng nói chung nguyên cả tháng 1 thì là tháng mọi người sẽ dành cho gia đình, người thân và bạn bè.
Hôm nay nhà mình cũng chuẩn bị một tiệc nho nhỏ. Mình có mang cả đồ làm nem Việt Nam để mời mọi người, và cũng để mình ăn cho đỡ thèm đồ Việt Nam nữa. Cực thích cái cảm giác ở ngoài trời tuyết rơi và trong nhà nấu nướng nướng. Không khí Giáng sinh ở chỗ nhà mình thì không quá là rộn ràng ngoài đường như là ở các thành phố lớn khác của Serbia, nhưng vẫn có cái sự ấm cúng riêng. Mỗi nhà trang trí đơn giản bằng những gì mà có sẵn. Một chút nến, một chút đèn lấp lánh, một cây thông là đủ mang cả mùa Giáng sinh vào nhà rồi. Lần này chắc là mình được hòa nhập kỹ nhất với gia đình thứ hai của mình. Cũng 5 năm rồi chồng mình không về nước dịp Giáng sinh nên cực nhớ cái cảm giác này. Theo mình thì văn hóa gia đình ở đây cũng khá giống Việt Nam, chỉ có khác biệt rõ nhất trong các cái bữa tiệc là mọi người ngồi lâu hơn, nói chuyện nhiều hơn và họ có thể nói chuyện cả ngày xuyên đêm. May mà trong nhà cũng có mấy đứa em kiểu cùng thế hệ nên khi nào cũng có cạn để nói chuyện và chơi được với nhau. Năm nay ai cũng về đủ, thậm chí còn thêm thành viên nữa để đón Giáng sinh nên cũng là một dịp đặc biệt của gia đình mình. Một trong những cú nổ to đùng của mùa đông năm nay là chúng mình được chứng kiến hẳn 2 màn cầu hôn của 2 người em trai trong gia đình. Đây là đôi thứ nhất, happy ending cho một chuyện tình yêu gà bông 8 năm và cả hai đều là mối tình đầu của nhau từ thời cấp 3 đấy. Thực sự khi bọn mình mua vé máy bay về thì cũng chưa biết gì về kế hoạch cầu hôn này, nhưng mọi thứ đã được vũ trụ sắp đặt một cách vừa khéo và mình rất vui khi được chứng kiến khoảnh khắc này cùng với gia đình. Sau đó ít hôm thì chúng mình được một tin vui nữa, người em trai khác của chồng mình cũng quyết định đăng ký kết hôn và cô dâu là bạn thân của mình đấy. Xin được sĩ một chút là tôi đã nhả vía thành công cho đôi này khi cả hai gặp nhau và làm quen từ đám cưới của tôi đó à nha. Ở đây thì lễ đăng ký được tổ chức khá là trịnh trọng tại một văn phòng của thành phố. Theo pháp luật thì cô dâu chú rể sẽ cần có 2 người với vai trò là mẹ đỡ đầu hoặc bố đỡ đầu để làm nhân chứng hợp pháp tại lễ đăng ký. Gọi là bố mẹ đỡ đầu chứ thực ra người thân thiết cũng được. Thế là mình ngẫu nhiên được làm mẹ đỡ đầu cho bạn thân của mình luôn. I'm asking the engaged couple and their witnesses whether they have any objection to this statement of mine. No. Lena, ovdje. Look into the camera. Of course. Và còn điều gì vui hơn là cả gia đình lại có thêm một dịp để tiệc tùng ấm cúng nữa và khép lại một mùa Giáng sinh năng suất và ý nghĩa ngoài mong đợi. Đây mới chỉ là một nửa chặng đường của chuyến đi lần này thôi. Mùa đông ở Serbia còn dài và chúng mình còn nhiều nơi để đi. Mình sẽ chia sẻ trong phần 2. Cảm ơn bạn đã ở đây lắng nghe cùng mình. Xin chào và hẹn bạn ở tập tiếp theo của Ban Công chiều thứ 7.